Chương 1. Chiếc máy bay 16 chỗ được thuê đi Paris đang ở trong khu vực. Cánh đồng lúa của dân làng giờ đây đã trở thành đống đổ nát. Nhà chức trách nghi ngờ rằng tất cả 15 hành khách, bao gồm cả phi công và phi hành đoàn, hiện đã thiệt mạng. Hãy điều tra nguyên nhân vụ việc này. Giọng nói trầm trầm của một phóng viên trẻ đứng trước khu vực đưa tin. Hiện trường máy bay rơi qua micro. Hiện nay các khu vực vẫn bị phong tỏa, không làm phiền công việc của cảnh sát và nhân viên an toàn hàng không đang làm nhiệm vụ tìm hiểu nguyên nhân vụ tai nạn máy bay này. Nhưng vẫn còn nhiều phương tiện truyền thông đang cố gắng sẽ can thiệp vào công việc liên tục. Một phụ nữ trẻ mặc áo sơ mi có cổ, tay xắn lên và quần tối màu toát lên vẻ táo bạo, mặc dù đôi mắt cô ấy hơi mệt mỏi sau chuyến đi khi nhìn qua cặp kính. Raplian đến hiện trường sau khi nhận được cuộc điện thoại trực tiếp từ cố vấn vào đầu giờ trong ngày vài giờ sau Bucea nhận thấy rằng cô ấy đứng nói chuyện với nhân viên điều phối đang xử lý hiện trường vụ tai nạn máy bay này. Đợi một chút, tôi muốn xem danh sách những cái tên được thông báo trước. Bucea nghe vậy liền nhận lời. Cùng với việc di chuyển kính cho vừa khít với sống mũi trước khi đưa tay gạt đi một lọn tóc xoăn ngắn chiều rộng vai của khuôn mặt phải xa hơn để không cản trở tầm nhìn. Tôi đang thay thế phó giáo sư Nixa, vị khách cung cấp thêm thông tin. Cùng với việc nộp thẻ nghiên cứu sinh chưa được trả lại khoa sau đại học để nhận dạng. Hiện tại thầy vẫn đang ở nước ngoài. Người chịu trách nhiệm đăng ký những người có liên quan tại hiện trường vụ tai nạn nhìn xuống tài liệu tập hợp lại danh sách. Tôi tìm thấy rồi, phó giáo sư tiến sĩ Nixa từ Viện Nhân chủng học sinh học. Sau đó anh ấy nhìn vào tên của Bucea, cố vấn ghi vâng, sư phụ là cố vấn của tôi. Lần này thầy có buổi hội thảo ở Panama nên bảo tôi đến thay. Xin hãy ký tên vào đây. Sau đó chúng tôi sẽ sắp xếp để cấp chứng minh thư. Đối với những người có liên quan, người phụ nữ nói với giọng bình tĩnh. Nếu có vấn đề, nếu bạn cần thêm công cụ, vui lòng thông báo cho tôi, tiến sĩ Bucea. Cán bộ phối hợp di chuyển hồ sơ để ký đăng ký người liên quan đã đưa nó cho cô. Xong rồi, vị bác sĩ trẻ nói khi cô chuyển tờ giấy lại. Chúng tôi thực sự đánh giá cao sự giúp đỡ của bạn, nữ quan chức nói. Nào, trung tâm hành chính và lều làm việc của bạn ở hướng này. Vào buổi tối sẽ có. Nhân viên sẽ đưa bạn đến chỗ ở của bạn. Chúng tôi đang sắp xếp việc này, có thể là tối nay. Tôi sẽ hơi bối rối một chút. Không có gì. Bucea bước đến dừng lại trước lối vào hiện trường vụ án. Bây giờ là lúc khoảng 20 giờ sau vụ việc, một chiếc máy bay chở khách nhỏ đã rơi xuống ruộng lúa. Ở các tỉnh miền Trung nước ta ban đầu, dự kiến hành khách bao gồm phi công và 15 thành viên phi hành đoàn đều thiệt mạng, nhưng việc tìm kiếm những người sống sót vẫn đang được tiến hành cùng nhau liên tục. Cô nhìn thấy những chú chó cứu hộ đang tích cực đi vòng quanh hiện trường, bao gồm cả lính cứu hỏa mặc đồng phục phản quang màu cam được triển khai xung quanh khu vực để hãy chuẩn bị nếu có một đám cháy khác. Trước đó khoảng 4 giờ, Bucea nhận được cuộc gọi từ phó giáo sư tiến sĩ Nixa, cố vấn của cô, yêu cầu cô nhanh chóng đến khu vực xảy ra sự cố. Để giúp các sĩ quan cảnh sát xác định danh tính của một người là một trong những nhiệm vụ của nhân học. Nhân chủng học, hay cụ thể hơn là nhân học pháp y, thường được thực hiện bởi các nhà nhân chủng học pháp y hoặc chuyên gia xác minh danh tính. Công trình nhân chủng học này nghiên cứu lịch sử của con người bắt đầu từ những thời kỳ đầu tiên. Lịch sử bao gồm tổ tiên loài người hoặc họ hàng gần như linh trưởng, động vật có vú hoặc các động vật khác. Để xem trình tự, lĩnh vực chuyên môn của Bucea là nhân chủng học vật lý, là nghiên cứu về con người và loài linh trưởng về cấu trúc giải phẫu của chúng, đặc biệt là xương lõi, chỉ trên và chi dưới, đồng thời diễn giải chúng theo cách hiểu của họ. Sử dụng cuộc sống và sự thích nghi xã hội cho sự sinh tồn của loài hoặc sử dụng kiến thức thực tế. Nhân học xã hội, nghiên cứu ngược lại cấu trúc giải phẫu cũng có thể được giải thích ngược lại tiến hóa trước con người có ngoại hình giống con người hiện đại. Mời đến, viên cảnh sát phụ trách hiện trường nói với cô.
và dương cao dải băng màu vàng để chặn cánh đồng lúa trống nơi hiện có mảnh vỡ của chiếc máy bay. Ngọn lửa đã được khống chế. Phía trước khoảng 500 mét, một số quan chức từ các phòng ban khác nhau đang làm việc chăm chỉ, và một số những người vẫn đang gấp rút tìm kiếm những người có hơn 10 nhân viên cứu hộ sẵn sàng ở khu vực, nhưng họ chưa có cơ hội thực hiện công việc của mình vì cho đến nay vẫn chưa tìm thấy người sống sót. Đó quả là một khoảnh khắc đau lòng. Một sĩ quan cảnh sát trẻ khác đưa cô đến căn lều mà Bushea cho rằng đó là nơi làm việc của cô ấy. Vào buổi tối sẽ có một cuộc họp khác của tất cả các bên liên quan. Bây giờ, nếu bạn cảm thấy thoải mái khi bắt đầu công việc, bạn có thể bắt đầu. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã đến. Chào mừng. Bushea nhìn quanh căn lều nơi sắp xếp giường khám nghiệm tử thi. Thép không gỉ, cung cấp tổng cộng 6 giường, cô không chắc là có lời mời hay không. Có bao nhiêu chuyên gia nhận dạng đã đến. Nhưng những người có hiểu biết sâu sắc về lĩnh vực này, nhân học vật lý hay nhân học pháp y, không dễ tìm. Có lẽ chỉ có bạn thôi. Mua không phải là chuyên gia. Cô vẫn còn rất xa so với từ đó, đặc biệt là khi so sánh với cố vấn của cô, Phó giáo sư Nisha, người rất được kính trọng trong ngành. Hàng ghế đầu thậm chí còn xa hơn. Thầy cô đã trải qua mọi lĩnh vực. Cô đã từng giúp đỡ nhiều cơ quan khác nhau. Về việc xác minh danh tính cá nhân cả trong và ngoài nước, không dưới 10 quốc gia, không cần phải nói về công việc học tập. Mặc dù công việc này không được nhiều người biết đến, nhưng giáo viên có ít nhất 30 tác phẩm được xuất bản trên các tạp chí học thuật vào thời điểm này. Cô được coi là một trong những nữ thần của ngành. Và Bushea, một nghiên cứu sinh tiến sĩ. Trên thực tế, cô đã tốt nghiệp khi khoảng 3 tháng trước và vừa nhận được sự chấp thuận của trường sau đại học. Chữ ký của trưởng khoa Dendra đã có ở mặt trước cuốn luận văn. Nó có thể được gọi tiến sĩ, chắc chắn có thể lấy được nó mặc dù ông ấy vẫn chưa quen lắm. Trên thực tế, Bushea đang nghỉ ngơi để lấy lại hơi thở sau khi học tập chăm chỉ 5 năm và sắp đảm nhận vai trò nhà nghiên cứu tại viện nghiên cứu do giáo sư thành lập. Bushea sắp xếp tìm một nơi để đặt hành lý của mình, trong đó có một chiếc túi đựng dụng cụ hình chữ nhật bằng bạc, một chiếc túi nhỏ và một chiếc ba lô đựng đầy quần áo và những thứ cần thiết dựa vào đó. Với đôi chân của giường khám nghiệm tử thi, cô nghĩ sẽ có người phụ trách đến đưa cô đi xem cô ngủ ở đâu. Chắc chắn đó sẽ là một chiếc lều dã chiến. Công việc đồng áng là thế này. Đôi khi tôi ngủ quên trong lều thường xuyên hơn trong khách sạn. Cô bước đến đứng cạnh chiếc giường nơi đống xương đầu tiên được nhân viên mang đến. Tổ chức cứu hộ đã đưa nó vào vị trí. Tất nhiên, chúng đã được chất thành đống mà không vội vàng chia thành từng phần. Một số phần đã hoàn thành. Một số mảnh bị vỡ. Một số đã bị đốt cháy thành tro. Cảnh tượng trước mắt khiến Bushea hít một hơi thật sâu trước khi bắt đầu tìm kiếm. Công cụ cần thiết đó là găng tay cũng như khẩu trang. Sau đó bắt tay vào làm việc ngay. Chiếc xương đầu tiên được nhặt lên và tách ra là xương đòn ở một bên, và ai đó đang trong tình trạng vẫn còn tồn tại khăn giấy bị kẹt do chưa được làm sạch sẽ được đặt riêng bên ngoài đống giấy. Xương chất chồng lên nhau như thế này khiến công việc của Bushea khó khăn gấp trăm lần vì nhìn chung, những nguyên tắc tương tự phải được áp dụng trong việc thu thập bằng chứng pháp y và hoa sen. Panama, một giọng nói u ám trả lời cộc lốc. Hai người này đã ghét nhau kể từ khi họ có thể nhớ được. Phinia thường xuyên phá vỡ và cho rằng cô là đứa con yêu quý của giáo viên, điều đó khiến Bushea không muốn để ý nhiều vì cho rằng đó là điều vớ vẩn. Một ngày đẹp trời, các đề tài hội thảo bị chôn đi đem về trình bày với thầy. Điều đó khiến cả hai gần như không thể nhìn nhau. Cho đến một ngày Phinia nổi cơn thịnh nộ và xin từ chức trong sự ngỡ ngàng của các bạn cùng lớp khác. Thái độ thờ ơ của Bushea khiến Phinia bước vào và dừng lại đối diện giường Kanasuta. Nó chứa đầy những đống xương cháy mà cô cho là đến từ một cú ngã. Và một vụ cháy nghiêm trọng. Bushea không khỏi ngẩng đầu lên lần nữa. Cô vô thức dùng mu bàn tay di chuyển chiếc kính của mình. Mẹ không về đâu, đừng khóc vì mẹ. Cô muốn gì ở tôi, Phinia?
Tôi cần gì từ cô chứ? Vậy thì đi xa đi, tôi phải làm việc. Cô không vui khi gặp lại một người bạn cũ sao? Điều đó khiến người được hỏi phải nhìn chằm chằm. Cô cũng có khuôn mặt thon gọn phù hợp với mái tóc dài của đối phương qua cặp kính gọng vuông. Sau đó, một nụ cười xuất hiện trên khóe miệng Bushea. Bạn ơi, bạn hiểu cách lựa chọn từ ngữ. Tay phải của Bushea nhặt hộp sọ lên. Đầu của một nạn nhân được giữ cao nhưng mắt cô ta vẫn tập trung vào người phụ nữ trước mặt. Người vừa dùng từ gọi bạn là bạn nhưng thực tế thì nó rất xa rồi. Bushea tiếp tục. Đã từng có giả thuyết cho rằng con người hiện đại có bộ não phía trước lớn. Cảm xúc phức tạp bao gồm khả năng suy nghĩ phân tích và phân biệt logic và lý luận chi tiết hơn so với người cổ đại. Vì vậy, bạn giúp làm cho mình con người hiện đại với Phinia. Lời nói đó khiến người đang nói tới lập tức nắm lấy cổ tay Bushea, lộ mặt ra. Điều đó là quá đáng, Bushea. Nếu không còn việc gì khác ngoài việc đứng đó mà mỉa mai thì tôi sẽ đến giúp đỡ lẫn nhau. Hãy để chuyện tranh cãi sau, Bushea nói trước khi rút cổ tay ra khỏi người đối diện. Sau đó đặt một lúc sau Skunk bắt đầu tìm kiếm một chiếc găng tay trong hộp dụng cụ và đưa cho anh ta. Hãy tách đống đó ra và đi đến một chiếc giường khác. Phinia, người nghe thấy điều này chỉ nhún vai và chấp nhận những gì được đưa ra cho cô mà không hề do dự. Nếu cô nghĩ đến bầu không khí của ngày đi học, hai người này hầu như đã chiến đấu với nhau mỗi ngày cho đến khi thầy Nissa phải tách họ ra để sống ở những nơi khác nhau. Bushea sẽ tự mình chọn thời điểm đi vào nghiên cứu trong thời gian Phinia không ở trong tòa nhà. Nói đến đây khiến cô cảm thấy thích thú. Ít nhất là họ bất ngờ gặp nhau trong trường hợp khẩn cấp như thế này. Một sự việc bi thảm không ai mong muốn xảy ra. Công việc của họ vừa mới bắt đầu. Các bộ phận của hành khách nằm rải rác trên toàn khu vực, với diện tích khoảng 3 rai ruộng lúa và rừng. Hơn nữa, Cục Hàng không vẫn chưa kết luận được chuyện gì đã xảy ra và đang khẩn trương xử lý. Tiếp tục tìm kiếm câu trả lời cùng với cán bộ của nhiều ban ngành khác. Bạn có kính lúp cho tôi mượn không? Giọng Phinia đứng cạnh cô đột nhiên hỏi. Sao lại đến làm việc tay không? Dù hỏi như vậy nhưng Bushea vẫn quay đầu tìm kiếm bên trong. Hộp công cụ sẵn sàng sử dụng. Tôi vừa từ sân bay về. Máy bay đã hạ cánh 3-4 giờ trước và đến đây tôi sẽ chỉ cho bạn cách này để tìm nó cho bạn. Ở đây không có người nào thèm thắp hương mời cô ấy sao? Bushea không khỏi thắc mắc. Sẽ mỉa mai. Vẫn tốt bụng như ngày nào. Xin hãy cẩn thận. Bushea nghe vậy chỉ thở phào nhẹ nhõm và bắt đầu tập trung vào công việc quan trọng trước mắt.